trời thái kinh mừng ơn lành thương phổ chỉ truyền đạo cao lầm thành dân nén hương đồng hoa tươi năm sắc tu trà kính dân điện lành thầy rồi đàn chung giúp cho đồng tử tiếp truyền điển quang kể từ đại đạo hoằng khai tam kỳ phô độ rất nhiều đàn con thầy ôi ngự chốn linh tiêu đàn con qua khổ cõi trần từ lâu nay nhờ hồng phúc tiền thiên chí tôn truyền đạo giống lành quy nguyên kế từ gặp đạo cao tiên cũng nhờ giao chủ nhi thiên chỉ truyền hằng ngày thương bóng tướng hình mấy lời thầy dạy con nào dám quên xin thầy thương xót cõi trần đô đàn con trẻ thương quân xin tồn nam mô quyền khung cao thương đế ngọc hoàng đại thiên tôn nam mô quyền khung cao thương đế ngọc hoàng đại thiên tôn nam mô quyền khung cao thương đế ngọc hoàng đại thiên tôn hoàng thượng đế đại thiên tôn na đấng tạo hóa càn khôn vũ trụ bạch ngọc kinh giáo chủ muôn loài dưới tay cai quản luật trời định phân số mạng chuyển đời lạc an con khâu phục trước đàn linh cầu trời cha cứu giảng tội tình bởi vì kiếp trước vô minh phụ cha trí huệ phải đành tội tâm bước trẻ dại luôn trầm mê ái nhờ thiên linh đưa lại non bồng chầu đến hội hóa long cây nhờ sắc lệnh thiên phong của thầy lúc đại đạo giờ nay rồi sáng đò tiên thiên ngày tháng trước đưa huỳnh kỳ tuyến chọn lọc lường quy đồng tam giáo thượng thừa chuyển khai trong chuông tỉnh hồn reo thúc bên tai chúng con hiệp sức đua tài thì công lập đức tạo ngày phước duyên chỉ tâm đành lễ nam mô quyền khung cao thượng đế ngọc hoàng đại thiên tôn kinh cúng thầy mùng chín tháng giêng chia đức ngọc hoàng thượng đế tân xuân mừng gặp đặng chân truyền xuân đến tuổi thêm chiêu diệu quyền lễ lộc chí thành lời khẩn giai bái sùng tôn trọng đức hoàng thiên nàng nay tân xuân các con cầu nguyện xin phụ hoàng chiếu điện chứng minh tân xuân con đại kính trình mừng thầy cung ngọc thiên đình tuổi cao xuân sắc nhuận nam tàu
tâm sắc đêm ngày chẳng ngơi. Cả nhân vật năm nơi đều hưởng nhật nguyệt tình tư hương giúp đời cho người rõ biết hôm mới phân ra ngày tháng cho đời tính toán. Thùy quả phong nhân gian nhờ đó rằng dẫn chuyển đồng cây cỏ quả xanh, bắp khoai trồng tỉa mới thành, nuôi người được sống ơn lành trời cha. Nay tận xuân con đà bái lễ, trên thiên bàn vật lễ hiến dân. Giờ nay con đặng vui mừng, đèn chấm nhang đốt đầu xuân chậu thầy. Đầu đội trời con đây mạnh dội, chân đạp đất con khỏi nặng tay. Biết ơn thượng phụ Ngọc Hoàng, sống thêm một tuổi hằng ngày biết ơn. Có nguyện dai chẳng sờn lòng già, nguyện theo thầy tu phá mù mây, nương chân dò bước thắng ngày. Lý Sơn học hồi rõ bài kinh luân, con khấn nguyện chính tầng trời đất, độ nhân dân bệnh tật giảm tiêu. Tân xuân hồng phúc hướng nhiều, trăm nhà muôn họ thấy điều an khương. Cầu xin thượng phủ lòng thương, độ con thoát khỏi tai ương buổi cùng. Nam mô quyền khung cao thượng đế, Ngọc Hoàng đại thiên tôn. Nam mô quyền khung cao thượng đế, Ngọc Hoàng đại thiên tôn. Nam mô quyền khung cao thượng đế, Ngọc Hoàng đại thiên tôn. Kính lạy thầy, buổi cùng con nguyện giữ lòng tu theo bước đường mây dẹt ấm mù, xa lắm tình đời an bổn phận, vĩnh quê đâu sánh bậc hiền tu. Lại thầy chúa tể kiện khôn, từ bi cụ thế thương con với cùng. Con Đà Lạt tổ xíu tông, đem đường dẫn lối nhờ trong có thầy. Tam kỳ vừa gặp hồi này, tang thương gian ngút rẻ mây trong trời. Ôi trần bể khổ thầy ôi, cầu xin hôm sớm cứu người trầm luân. Thầy ôi con dạy vô ngần, cuối xin lượng cá khoan hồng bào dung. Từ đây có nguyện chí cần, kiên tâm dốc chí một lòng không sai. Nhờ xin lượng cả đối hoài, cho người ủng hộ hôm nay tập tành. Lòng thành thâu đến cao xanh, ngược xin lượng cả chứng minh lợi cầu. Vô vô lỡ vô câu, tụ tâm dưỡng tánh trước sau cho tròn. Lại thầy chúa tể kiện khôn, từ bi cụ thế thương
Kinh Ngọc Hoàng Thượng Đế Đại Thiên Tôn, thầy nhìn trẻ lòng thư tha thiết, đức từ bi thầy mở đạo tiên, nhập môn cầu đạo con chuyên, thành tâm tu sửa hành y lời thầy. Không cao thượng đế đứng đại la thiên hoàng ngọc hoàng đứng thái cực sanh con nuôi dưỡng muôn loài cha là thầy là thượng đế cai trị vạn vật loài dội dội đành bạch ngọc kinh như là Phật nhìn thấy được như trống không sắc tức không trời không nói mà yên lặng thánh tiên ngọc đế thân hành nhân gian thường thời sáu rồng đi khắp nơi tình thương cha với con không ngừng nghĩ theo đồ các con dương quang âm quang sanh tứ tượng ngọc hoàng xây chuyển qua lại rộng ra không giới hạn chỗ nào càng là trời mạnh mẽ cao dồi dồi sáng tỏ vô biên việc làm giữ muôn loài cha biết rõ thấy rõ con trong tứ đại bộ châu cha khuôn phép mẫu mực đại từ phổ tinh toán cho con tạo lập ma trần phân chia rành rẽ điều quả liệu phước thượng với chính tầng trời chưởng quản 36 tầng trời cầm quyền 3000 thế giới ở dương gian 72 địa cầu đức chí tôn chưởng quản 4 bộ châu trước khi tạo dựng trời đất sau khi tạo dựng trời đại từ phủ dưỡng các con như nhau thời nay cũng như thời xưa đại từ phủ các con đều kính thờ ngọc hoàng thường giúp đỡ các con ban tất cả sơn hà đại địa ban ngọc nuôi sống mạng trần gom tất cả tôn giáo về một mối cha là vua mặt trời mặt trăng tinh tứ ngày tháng thời gian đại từ phụ chủ của chư Phật tiên thần phục mạnh chầu chí tôn
sâu dày yên lặng, gọi đạo trời phố độ tam kỳ. Ta lăng lẽ tôn kính hoài nghiêm, biên quá không cùng không tận, đại từ phổ nhiều lần giao quá, truyền chân kinh giác ngộ chúng sanh. Lòng thương con không thể tả được, quyền thiên liên không đo lường rõ biết, thường sắp đặt chân linh xuống thế, đại linh căn nhân thế mở đạo cứu đời. Vô thượng lớn hết trên đời, đại thánh lớn lời nguyện lớn, đức tạo hóa lớn, đức bi lớn, đức ngọc hoàng thượng đế nguyện diệu, cao tột không thể nghĩ bàn, cha bằng phu và tha tội đứng lớn nhất được con tôn kinh nhất, càng khôn vũ trụ cha trời lớn lao, cha trời thầy dạy các con, người gọi là tiểu thiên địa đó, người với trời nào có khác chi, hễ trời có những muôn gì, người người đều cũng đủ như trời, sanh thành người vật vô biên, thống trị muôn loài mọi việc cầm tay hàng. Quỳnh kim chạm vàng lộng lẫy, thành bạch ngọc cẩn ngọc nha, kinh thành rực rỡ chiếu hào quang, vàng ngọc lưu ly hộ phách soàn, dồi dội lầu đài vô số trường an. Quỳnh bạch ngọc ngọc sen vàng, ấy chẳng qua con nên chuộng tâm, vàng thiệt khó trên ý thiện ngàn, ngọc lành để trước tâm không, trên bạch ngọc kinh có những gì, những lòng bắt ái hạnh từ bi, những đồ bụ bối thanh cao thượng, những hạnh hoàn toàn hiệp nhất quy, đời ăn nói trời cao có mắt, sắc thường biên thai nhất vô hình, mến mong đồ sổ rộng mà sâu xét đủ tình hình thế gian, con vui trên trời một bữa thần tiên, ngàn năm tài thế khổ đau dập mà dồn, cõi tiên phong cảnh khác không cần, do mát trăng thanh chúng cực thân, dường hú chim má kêu ngoài đồng kia, hoa thơm quá là giữa non thần, thầy đường vàng ngọc không sành sỏi, trên đánh phụng rầm với hạt lân, chẳng chút lạnh đông cùng nắng hạ, thành thôi một cõi đất thanh tăng. Các con cũng đừng xem mình hơn trời,
mình hay muốn sự chia chia cũng có thầy. Oh,
một bầu càng khôn đạo rộng lớn bao gồm vạn vật. Đạo thâu giàu nhỏ nhặt ấy hay lớn hơn thay cực ngôi thầy nhỏ như một niềm mới ngay tâm người. Cha đại vô ngọc hoàng thượng đế xe mây cha bước xuống nơi trần hoàng cổ trùng yên đại chữ tiên phá hoàng mẹ tôi dưới miền trầm luôn lòng thần thánh ơn cần khuyên dù lẽ quyền gì phá phủ cho coi ngọc hoàng phó đổ kinh trời thiên nguyên cha dạy con trần khá nghe pháp tôi đang ngủ ấm các nguyên nhân chìm đắm thương thay lâm qua hội đã đến ngày giỏi thu nhưng kẻ đức dày nhân gian mà không biết tâm quan thế sự đề thánh thần than thở máu khuây đến khi mận mạc đã xoay thiên tai địa kiếp càng ngày càng to kỳ lôi quả hồ đương thổi đo điện thần trôi trôi nhân gian mà đời quan kết chưa mòn trăm năm kiếp số ấy còn lại đây ăn phản chỗ vì chẳng tình bao mũ anh em chẳng trung chẳng yêu chẳng hiền chỉ cung thi dục làm thiên tính trời thôi như thế còn người đâu nữa rặt lũ ma chất chứa trong đời nào bổ sắc nào khí tài nào phường bất nghĩa nào lỗi bất nhân bọn cũ chỉ thuần giả dối gốc tạm nguyên đắp mối đường tu hay là quỷ sống diêm phù làm cho linh chủng mê ô cả rồi trên ngọc đế thương nồi xót kiếp biết mấy gì cu vớt cho màng mở đường phương tiện rộng ra giang kinh sắp lại thì ca ân trần bọn tri thức ngờ rằng giả dối tính kiêu căng dễ đối lòng si ngư dân còn có biết gì đêm trường lần ngoại nhất hòe cuốn lôi thật thương xót cho đời cuối gốc rõ châu rơi hoàng khúc gan vàng trí sĩ mở mang để cho đạo đức mỗi người vững an cu lấy kẻ ngu dân chết hụt đó mình người kiếm chút âm công mai nay trời lại chiếu lòng tiên thiên cha giáng kinh truyền chúng sanh thế mây thật duyên kỳ biết mấy mà trước đàn đã thấy thiên hoa thì tiên cha ngự lớn xa thấy cầu liền ứng bút qua lâm đàn kìa tiên bản sắp ban rồi đấy hỏi muôn dân tu lấy đạo trời cha nay mừng có các con nghĩ con nhưng cũng không rời thiện tâm cha mừng Phật thánh giá chỉ truyền phổ độ tâm kỳ sắc ban cha mừng hải quốc giang sang lời kinh mưa móc thấm nhuần mình thu bỏ công liệt thánh nó vẫn dư tìm phương độ thế chở đò cứu dân lấy năm tiếng nhân luân mà gọi mong bốn phương tinh trỗi dần dần muốn tăng phần phúc quả ráng trường chai công quả giúp đời thần thấy tao báo rạch rồi cổ thiên ti mạnh đem lời lánh kêu trời cho phúc đức dồi dào
kiếp nào còn đến đời này hưởng ân, kẻ nào lại đem tâm phỉ bán, nghe lời cha không đáng xem qua. Cha sai hôn bảo thần tiên gian cho người ấy những điềm không hay, thôi tính lại con ơi kéo chậm cha xem, chừng cũng chống không lâu. Làng bể nghiệp lên cầu dính qua, mấy lời cha dặn con nhớ ghi lòng, đêm ngày con ráng tụng kinh thọ trì, hồi này không tin nữa thôi thì chính hai cái bàn linh chưa đổ, mà thứ ba hội ngộ tới kỳ, bởi vì hạ phẩm ngu si chưa tường đạo thanh biết cái chi lẽ trời. Nay trung giới mấy người thiện tính tụng kinh văn chuyên sự tu hành, ngọc hoàng phú độ tôn kinh tâu sinh linh bút diễn minh trận hầu, giải hết cả nghĩa sâu ý rộng, chẳng còn đâu nghĩa bóng lời xa, khiến cho tai đi sáng loàn, gai tai hiu nghĩa trẻ già minh tâm. Lời kinh cha giảng lý màu, muôn dân ba thanh ngõ hầu trị kinh, ngọc bộ con xin cha chứng giám, mở đường trần gian thế chúng sinh, nhường trần nhiễu loạn khắp nơi. Ngọc kinh cha phán con đây tuân hành, kiếp ma sai phong quả lĩnh truyền, đường mây thân trở nam thiên tức thì. Chư thánh dân lời ngọc dù, dẫn cơ thần diễn bộ kim kinh, lời phượng nhà bút hoa sinh, từ trường cú đầu rõ ràng bài ra. Đức Thái Cung là cha nhuận chính, bạch ngọc kinh phục thánh duyệt qua, quyền linh ngọc đế thiên toàn, cùng vào sư vũ cùng ra thừa hành, quân thần châu dân trình mây bước, thái cực đài kê trước năm trường, do lai trận bút khác thường, câu câu ngọc giác hàng hàng châu xuyên, dưới trần thế con chuyên giảng tồn, trên thiên tàu trời cũng đền bù, đã tính nên gắn công phu, người trì tụng dưới thần phụ hộ trên. Tâm chắc nghi nền phước đức, giải tiền khiên khôi đức hòa ương, nhớ câu tích thiện giáng tường, như là tính ác tai khỏi nào, kinh phố độ xin bao công đức, khuyên chúng sanh ra sức phụng hành, khen lá chư thiện tính lòng thành, một công một của rõ rành như ý, mau phúng tụng cha ban phước thọ, cần giảng tuyên khắp cả xa gần, nhìn quả dần dần sạch không, mong cho nhãn phúc vô đồng, mong cho bà tâm hiểu lời cha ban, đặng phát tâm tu hành tinh tấn, đại hội này về với mẹ cha. Thời kỳ đại hội lắm qua, ngọc hoàng ân xá kỳ ba đại đồng, niệm ngọc hào quán cha bùa, dưới hầm trần con tụng chân kinh, cuối đầu con lại ngọc hoàng, cha trời chứng
lòng của con. Quỳnh Ngọc Bổ Thi Văn Kinh Sám đành lễ cha mùng chín tháng giêng về. Ngày nay đại lễ châu diễn với cha từ phụ Ngọc Hoàng Chí Tôn tâm thành đành lễ quyền khung. Ngọc Hoàng chứng giám lời con nguyện cầu nắm bao quyền khung cao thượng đế. Ngọc Hoàng Đại Thiên Tôn nắm bao quyền khung cao thượng đế. Ngọc Hoàng Đại Thiên Tôn nắm bao quyền khung cao thượng đế. Ngọc Hoàng Đại Thiên Tôn tác đại chúng minh nàng. Nghe lời cha dạy nhớ nghe con, tạm can giữ đạo phải cho tròn. Thứ nhất trung quân cho tròn tiếng, thứ nhì hiếu phụ nhớ nghe con, thứ ba chồng vợ tình trọn nghĩa. Đó là căn đạo nhớ nghe con, ngũ thường năm lẻ con phải giữ, lễ nhân tri tín nhớ nghe con. Chữ nhân mến vật thương người dạy, chữ nghĩa đừng tham nhớ nghe con, chữ lễ đừng ham bài bạc điếm, chữ trí rượu trà bỏ nghe con, chữ tính thật tình đừng nói xảo, tâm can thường ngủ nhớ nghe con. Con nói với ai nhìn lễ phép, biết cùng biết kình nhớ nghe con, ăn ở thẳng ngay đừng cho dại, việc làm chân chánh nhớ nghe con. Kính cha thờ mẹ lòng phải tưởng, thương tình huynh đệ nhớ nghe con, cô bác cậu gì con yêu kính, mến tình làng xóm nhớ nghe con. Con ở đời này con nhịn nhục, nhịn thời con khỏe nhớ nghe con, nhận đặng một lời con vô sự, thái bình trăm họ nhớ nghe con. Ngàn năm tiếng to lũ danh rạng, muôn thở còn thơm nhớ nghe con. Trung quân yếu phụ con nên xử, nợ đất ông trời nhớ nghe con. Bỏ đời theo đạo không làm ác, giữ một lòng lành nhớ nghe con. Tự sanh sống tha con chớ nề, miệng đạo cho tròn nhớ nghe con. Buồn ăn dạng đóng không khuây đằng, vui miếng chai lòng nhớ nghe con. Chính chệ thuyền ba ai tự thích, nhiều ngao kinh kệ nhớ nghe con. Ai khôn lớn tiếng càng đa sự, con dạy nhịn lời nhớ nghe con. Kẻ bành tranh cường càng dướng quả, con yếu thời lành nhớ nghe con. Người giữ mặt người con chớ giữ, con lành giữ đạo nhớ nghe con. Kẻ vào hàng lãnh chơi đủ cách, con khó đau sòng nhớ nghe
Lý Quyền nhớ nghe con, hơn kẻ lắm lời thêm cay khổ, thua người cũng khổ nhớ nghe con. Được thế lớn chen càng cay đắng, thất thời cũng khổ nhớ nghe con. Tích ác lắm lời càng mệt trí, làm lành thì khỏe nhớ nghe con. Tích thiện Phật trời thương giáng phước, hùng hăng mang quả nhớ nghe con. Lưới rộng của trời qua chẳng lọt, mảy may không sót nhớ nghe con. Không chuộc đặng, làm lành thì khỏe nhớ nghe con. Gắn ký từ đây không lìa đạo, quyết tròn chữ thiện nhớ nghe con. Đủ đức trọn lành con đắc đạo, về nơi tiên cảnh nhớ nghe con. Hữu chi thiên đường con ở đặng, vô tâm địa ngục nhớ nghe con. Bỏ lòng tham muốn đừng cho đục, lược lòng trong sạch nhớ nghe con. Niệm nằm hằng tưởng đường đạo chánh, ngày thời cũng vậy nhớ nghe con. Tập tâm cho nhuần thâu bạc ngay, rèn lòng lương thiện nhớ nghe con. Dầu ai biểu bỏ lòng con chẳng, nắm mối chân truyền nhớ nghe con. Đành nhớ nghe con. Vàng bạc của đời con kiếm đặng, đạo màu khó kiếm nhớ nghe con. Quyết già hy sanh trời đau phụ, thanh lòng Phật cu nhớ nghe con. Cái chết của con không giữ đặng, đừng thèm quý tử nhớ nghe con. Chết thơm bài khắp hơi bạc ngát, sông thúi mà chỉ nhớ nghe con. Tổ sắc khi tài con phải lắm, gần nơi thánh đạo nhớ nghe con. Tương rau ngon ngọt qua ngày tháng, kinh kệ thơm thơm nhớ nghe con. Áo mã hài gái không lạnh lẽo, quần tơi ấm áp nhớ nghe con. Sống mai khỏi cuối thân nhạc tài, cửa trúc chẳng quỳ nhớ nghe con. Chẳng tham phú quý thân chẳng lụy, không màng lợi thế nhớ nghe con. Miệng đạo cho tròn tâm danh sẵn, đại thân ao găm nhớ nghe con. Tâm danh của thế công danh mộng, phú quý ảo quyền nhớ nghe con. Sang giàu của đạo sang giàu chắc, phú quý lạnh bền nhớ nghe con. Cha con còn ở trên ngàn ấy, đợi kẻ làm tròn nhớ nghe con. Sớm cày trồng tỉa nơi ruộng trí, chiều cây điền tâm nhớ nghe con. Bắp khoai mè đậu trong bốn giống, con ráng gieo
cầm nhớ nghe con giúp đỡ cha nhà trong con yếu đền ơn sanh dưỡng nhớ nghe con gia bằng chi kiến gia yêu tử quốc loạn trung thần nhớ nghe con con biết thương cha con mến mẹ đó là hiếu tử nhớ nghe con phần con dưỡng nhi lão dương thần tây quốc nhớ nhà con cất nhà che chở khi mưa nắng gieo giống hòa lòng nhớ nghe con bắt mẹ lỡ đông đầy đặt đất nâu nướng nồi niêu nhớ nghe con ruộng rẫy múa rìu đầy cõi thấy có chồng có hưởng nhớ nghe con thấy cài ruộng thấy lần con nhớ mãi làm đừng nghĩ nhớ nghe con chất phá tâm liền lòng ngay thẳng đừng gian đừng dại nhớ nghe con chẳng hẹn ba sanh trong thế nhớ nghe con sống trong thấy sự ngàn thu giả chết tiếng lưu truyền nhớ nghe con ăn ở thẳng ngay trời chẳng phụ làm lành phước đến nhớ nghe con trung quân yêu phụ hoàng dây gánh nợ nước ơn nhà nhớ nghe con làm trai phải gìn nhân đạo tu mi cho trọn nhớ nghe con mẹ cha chẳng thẹn sanh nam tử thất tổ đẹp lòng nhớ nghe con buồn kiếp bổ tiên nơi chỉnh xuôi cũng là an dạ nhớ nghe con phụ mẫu sanh tiền trên thế sự mừng cho con yêu nhớ nghe con lập thân thánh đạo lúa danh hậu dĩ hiền cụ quyền nhớ nghe con phụ sứ tử dân quân thần tử đó là hiếu trọn nhớ nghe con muốn thoát chim lòng trong cá chậu thanh lòng thiện niệm nhớ nghe con kinh kệ không sai mũi tám tiết chay lòng nhớ nghe con xa đường ác cửa con chớ lắm gần cửa đạo lành nhớ nghe con có nuôi cha dạy từng nét dấu con ráng tri tầm nhớ nghe con chờ tóc kẻ răng cha phân cạn cách ăn thôi ở nhớ nghe con sớm lo hành đạo cho kịp tiết để muộn trễ thời nhớ nghe con năm dài lao khổ con chịu nổi tháng văn gần đây nhớ nghe con nhận ký tâm kinh hôn chờ đợi dân lòng phận thay nhớ nghe con nước nọ có đồng khi có lớn trăng tròn có khuyết nhớ nghe con mây tan rồi hiệp chẳng còn ước ước được ôi hiền nhớ nghe con con ơi bao giữ mua lành lại nhớ thở nhược thắng cường nhớ nghe con yêu đó là con có mạnh dạy ấy con nhớ nghe con người con lớn tiếng hơn mọi việc ngàn con dạy được thời nhớ nghe con nhận được rồi nhàn hơn mọi lẽ thu vui đạo đức nhớ nghe con khách uống chè mắt
thấy hơi ngon ngọt. Xuất kề kinh kệ nhớ nghĩa con có chi đặng đường đạo đức lành ấy là hơn nhớ nghĩa con. Sớm càng cháu chi khai tâm huệ, chiều kinh mở trí nhớ nghĩa con nuôi hãy nhớ lời cha dạy, muôn việc chỉ rành nhớ nghĩa con. Truyền nhớ nghe con, một ăn một nói con tự nghĩ, một ở một lòng nhớ nghe con. Coi kinh xem kệ con sẽ có lấy hiểu nghĩa cho đành nhớ nghe con. Nam nhi ơn nước nợ nhà đấy, trung hiếu còn đây nhớ nghe con. Hoàng đại thiên tôn, Nam mô quyền khung cao thượng đế Ngọc Hoàng đại thiên tôn, Nam mô quyền khung cao thượng đế Ngọc Hoàng đại thiên tôn. Nay con kẻ thầm tâm gian giải, trước điện tiền lễ mái trời cha, thời kỳ đại hội long qua, xa tỏ tường giảng linh chịu tái ương chi xiết, bốn phương trời chẳng biết tránh đâu, quẩn quanh trong cuộc bể dâu. Kẻ vui người khóc, kẻ sầu người than, bởi vì cuộc trần gian thay đổi, cho người tội lỗi cả giai. Tháng ôi kiếp khổ đỏ đài, chúng con cầu nguyện gặp ngài thúng yêu, cầu cho đặng tái tiêu phước đến, cầu cho người yêu mến thương nhau, cầu cho hết kiếp bình đau, cầu cho ba thanh kiếp mau tu hành. Nguyện cho người làm lành lách giữ, nguyện cho người cư xử nhân luân, nguyện cho sanh chúng hiệp quần, nguyện cho biết đạo sinh đừng ghét nhau, cầu cho đặng trời cao tế độ, cầu Phật tiến phò hộ chư gia, cầu xin vạn quốc hiệp hòa, cầu cho dứt tuyệt đáng qua chiến trường, nguyện thần thanh xót thương cần thế, nguyện Phật tiên phổ tế vạn loài, nguyện cầu tài trí suốt đời, nguyện cầu cha mẹ tổ thầy ban ơn, cầu cho đặng tấn dân minh đức, cầu cho người bỏ dứt thù hiềm, cầu cho tội giảm phước thêm, cầu cho đạo đức mỏng mềm dội cao, nguyện cho bỏ thấp cao chia rẽ, nguyện cho người mau lẻ đường tu. Nguyện cho dẹp nhất sương mù, nguyện cho nhân lỗi hiềm thù bỏ đi, cầu các đấng từ bi ban phước, cầu xin trời Phật thánh ta tiên thần, các cung các cõi xa gần, cầu ban ơn quẹn xuống trần của nguyên. Nguyện qua cõi thời kỳ xoay chuyển, nguyện hết lòng phụng hiếu lợi cha, nguyện cho ba tấm chung hoàng,
nguyện cầu thế giới gần xa đạo đồng, cầu xin mẫu hồng ân mùa khắp, cầu chúng sanh gặp đặng phước duyên, cầu xin cứu vị chơn tiên, cầu ban diệu lý xuống miền trần gian, đặng cứu người lầm than khổ sở, đặng cứu người gặp gỡ đường ai, đặng cho thằng tiếng đạo thầy, đặng cho sanh chúng bao quầy đường tu, nhân sanh chịu mấy thù thập ma khổ, kiếp đau bên chỗ chỗ đầy tràn. Đến nay thời cuộc chưa an, nhân cầm giảng lội tiêu tan mỗi ngày, nguyện trời Phật xuống tay ân xá, ban phước lành kiếp đọa giảm ma tiêu, chúng con sớm tối nay chiều tụng kinh cầu nguyện tái tiêu phước còn, xin thầy chúng lòng con cầu nguyện, Phật thánh tiên tạm tội chúng mình, nguyện cầu ích kiếp đạo đình, nguyện cầu thế giới thái bình an cư. Cha ơi mặc hạ cẩn kề, nhân sanh phải chịu lắm bề gian nan, lục lội bảo tố phú phàng, trời làm hạn hán khô khan ruộng đồng, cháy rừng núi lửa cạn sông, thiên tai động đất côn trùng hại dân, nạn tai tật bệnh xa gần, tuôn rơi nước mắt người thân phủ phàng, khao ngồi nghiệp bao rõ ràng, đã dai phải trả nghiệp căn của mình. Lại cha thương xót chúng sanh, giấc nhiều con trẻ ân tình khắc ghi, cha ban ơn đức quyền di độ cho ba thánh từ bi cứu đời, đò chiều chuyển chót cả khơi rước đưa linh tử về nơi liên đài, chúng sanh ai hỡi có ai màn ba mặt hạ hội này mở ra, để con về với mẹ cha tu hiền học đạo lắng qua hậu kề, con mau dứt nghiệp trần mê quay đầu bên giác tìm về Tây Phương, có cha có mẹ dẫn đường kêu con mau tỉnh không dương nghiệp trần, ở đời phải có nghĩa nhân ơn cha nghĩa mẹ tình thân vẹn toàn, Phật rõ ràng thương đời thương đạo nhẹ mang linh hồn, xa lìa tù tội ngục môn, không gây ác nghiệp vùi chôn cuộc đời, phước lành ráng tạo con ơi, cha mẹ dạy bảo con thời khắc ghi, để con thấy được quyền ghi màn ba mặt trường thi kịp thời, thần này bạn con ơi, mẹ chờ cha đợi con thời chớ quên, Nam Mô quyền khủng cao thượng đế Ngọc Hoàng Đại Thiên Tôn, Nam Mô quyền khủng cao thượng đế Ngọc Hoàng Đại Thiên Tôn, Nam Mô quyền khủng cao thượng đế Ngọc Hoàng Đại Thiên Tôn, lại Ngọc Hoàng thượng đế trên thiên đình cha ngự chứng lòng, chứng cho con giữa kim thoàng hồi tâm hướng thiện đạo
đầu lễ bái phụ hoàng. Thứ tha cho trẻ dưới trần thơ ấy, cha sanh cha vua đủ hồn, cha sanh cha dạy chẳng còn xót chi, cha ôi con dạy đã đành. Lại cha con dạy trực chầu chí tôn, cha ôi con dạy cha thương, tội hờn tội giận nhiều trường gớm ghê. Lại cha đẻ dạy cuối thương, cũng vì căn kiếp lớp xưa di truyền. Cha hỏi cha thương con khờ dại, con từ đây xét lại tội xưa làm. Tội xưa lỗi cũ con chừa, dứt dây tam độc trần hồng con mang. Quả tạo gây từ đây con nguyện học tu sớm về hưởng phụ chí tôn cha trời. Các con vui kể bằng kỷ này là con phải chịu bảy ức niên đành, rồi chờ cơ hội tiến hóa sang. Con rồi thương cha thương mẹ lo về, giờ này cha khổ trăm phần vì con, kể đò con phải đò xa. Từ nay tôi ngã con cha đoạn liền, mấy ca miên mất tâm linh kia thôi à. Cha đành mất con ngừng tiếng đôi dòng. Thầy nhìn thấy trẻ mà lòng thầy vui, non bồng thầy phải tạm nuôi, hẹn ngày trở lại gặp con liên đài. Non bồng thầy hẹn gặp con trở lại, chờ trẻ dạy phản hồi cung hàng. Chỉ tâm đánh lễ chúng con kính mừng đại lễ ngọc hoàng thượng đế mùng chín tháng giêng năm mô quyền khung cao thượng đế ngọc hoàng đại thiên tôn tác đại chúng minh a di đà phật. Nam mô con nhất tâm thành kính trên hoàng thiên dưới hậu thổ vua cha ngọc hoàng thượng đế mẫu mẹ diệu trì kim mẫu phật tổ phật thầy mười phương tam bảo tam cõi tông đồng chư thiên chư tiên chư thánh chư thần từng vô soi xét cảm ứng chứng minh từ bi gia hộ tất cả
chúng sanh tu hành học đạo, sớm cải tiền quy ân năng chừa tội, làm lành lãnh giữ ăn chay niệm Phật, tinh tấn tu hành hưởng trọn phước duyên ấn trên trời cha Ngọc Hoàng Thượng Đế từ bi gia hộ cho tất cả chúng sanh thiện nam tín nữ phát tâm bồ đề tu hiền tinh tấn về thuyền mãi mạng đảnh lễ cha Ngọc Hoàng Thượng Đế mùng chín tháng giêng Gia Đức Đại Từ Phổ An cầu xin cha trời quyền cung cao Thượng Đế gia hộ độ trì quốc thái dân an sư xứ nhà nhà an cư lạc nghiệp nàng thiện nam tín nữ trái lầm gái thảo tật bệnh tiêu trừ tái qua nạn khỏi tăng long phước thọ mạnh khỏe an vui cầu nguyện hồng ân cha trời mẹ đất mười phương chư Phật gia hộ chúng con nam thiện bộ châu đồng hướng về cha về mẹ phát tâm tu hành học đạo kỳ ba nam mô quyền cung cao thượng đế Ngọc Hoàng Đại Thiên Tôn nam mô A Di Đà Phật nam mô Hoàng Thiên Hậu Thổ Phật chư tiên chư thánh chư thần tác đại chứng minh A Di Đà Phật kính đưa thầy hồi bạch ngọc cảm tạ ơn thầy truyền đại đạo buổi tâm trì tu khổ đàn con lai thầy chùa tể càng khôn muôn loài gian vật do thầy định phân thầy thương xót đàn con thơ dạy gieo giông lành chọn lửa anh nhi thầy phương dẫn lối chỉ đường cho con biết rõ hiếu tung giữ gìn đời qua khổ vì đời mê muội xin thầy thương vô khổ nàng tay cho con gần bản hiền lương sớm hôm tu sửa con đường tu chân lời châu ngọc thầy chùa ban xuống các con nguyện như già muối dưa hằng ngày đạo đức cần lo phần hồn sớm được phục hồi quê xưa đại từ phụ từ mi thương xót đầu giang linh sớm biết thương yêu chúng con trai gái mừng thầy tiễn đưa từ phụ phản hồi ngọc kinh nam mô quyền